Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Tiệp Đoàn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm đồ chơi cho nôi cho bé. Đây là một sản phẩm mình vừa làm xong. Nếu các bạn thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Và bây giờ xin mời các bạn cùng theo dõi mình làm nhé. Xin mời.